Có khi nào bạn luôn cảm thấy căn nhà của mình bừa bộn không? Cứ dọn xong rồi lại bừa, xong rồi lại dọn xong rồi lại bừa. Phải rất là vất vả, quá nhiều thao tác. Làm biếng mở ra quá, không thuận tiện thì chúng ta sẽ không làm và bị lôi hết ra ngoài để tràn lan. Mà thông thường chúng ta ghét cái gì á, thì chúng ta sẽ không có ưa đụng vô nó. Vì vậy càng thuận tiện sẽ càng siêng làm, chứ không có để later sau này chút nữa. Nó phải nằm ở trong tầm với mình, nó phải nằm ở dưới đất cho tới khoảng nhiêu đây nè, để cầm cái chổi móc lên, chưa tới 1 giây, nhanh chóng gọn lẹ, đóng cái tủ lại xong thì nó sẽ khiến cho mọi thứ nó thay đổi và dần dần nó thay đổi con người mình luôn. Chào tất cả mọi người, mình là Jess, các bạn đang theo dõi Cat Studio Channel. Đây là kênh tụi mình chia sẻ những kiến thức về kiến trúc, nội thất, kinh nghiệm làm nhà và sửa nhà. Video mới sẽ được lên sóng hàng tuần vào 8 giờ tối thứ 6 hoặc Chủ nhật. Mọi người đừng quên bấm đăng ký và nhấn vào cái chuông để không bỏ lỡ bất kỳ một video nào của tụi mình ha. Tụi mình làm nội thất á, thì tất cả những gì vây quanh tụi mình là những không gian rất là đẹp, những cái hình ảnh, những cái video clip, những cái căn nhà đẹp đẽ, sạch sẽ, gọn gàng. Tuy nhiên là để nói về thực tế, khi mà sử dụng một căn nhà, chắc chắn là khi đó chúng ta sẽ phải có đồ cá nhân, chúng ta sẽ phải có những cái đồ mà chúng ta sử dụng hàng ngày. Và một lúc nào đó chúng ta sẽ cảm thấy là căn nhà chúng ta rất là bừa bộn. Con người chúng ta luôn cố gắng để hướng tới cái chuyện là kỷ luật, gọn gàng, sạch sẽ. Rồi khi đó các cái performance về công việc, về cuộc sống nó mới hiệu quả. Bằng chứng là rất là nhiều cái sách self-help nói về cái chủ đề làm sao để kỷ luật, làm sao để tạo những cái thói quen tốt mỗi ngày để chúng ta có thể sắp xếp gọn gàng tất cả mọi thứ trong cuộc sống chúng ta, chứ không chỉ là cái nhà cửa không. Mà loài người thì sống cảm tính, cho nên là cái việc mà ép chúng ta sống một cách lý trí á, nó trở nên rất là khó khăn. Đó là lý do mà rất là nhiều sách nói về vấn đề này và chỉ cho chúng ta rất là nhiều cách để thực hiện, để cố gắng làm sao đó chúng ta đưa vào một cái cuộc sống có routine ổn định và có một cái thói quen tốt trong cái việc là sắp xếp gọn gàng cuộc sống. Nếu mà ai cảm thấy là căn nhà của mình nó khá là dễ bị bừa bộn, cứ dọn xong rồi lại bừa, xong rồi lại dọn xong rồi lại bừa, rất là khó để mà giữ nó sạch sẽ gọn gàng trong một thời gian dài. Hoặc tệ hơn là nhìn vô không có muốn dọn dẹp gì luôn và nó kéo chúng ta trượt dài theo những cái thói quen xấu. Thì hôm nay Jess sẽ giải thích tại sao lại như vậy và đưa ra một vài cái phương án để giữ cho căn nhà của chúng ta luôn gọn đẹp. Tại vì đối với Jess thì dọn dẹp nhà cửa sạch sẽ gọn gàng nó sẽ giúp chúng ta dọn dẹp luôn cả tâm trí, và nó sẽ giúp chúng ta sống một cái cuộc sống nề nếp, khỏe mạnh hơn về tinh thần cũng như là thể chất, rồi cũng như là làm việc hay là học tập hay là giải quyết các vấn đề trong cuộc sống một cách hiệu quả hơn. Nguyên nhân đầu tiên và lớn nhất khiến chúng ta làm biếng dọn dẹp nhất đó là không gian của chúng ta không đẹp. Không đẹp thì không tạo được cảm hứng, mà thông thường chúng ta ghét cái gì á, thì chúng ta sẽ không có ưa đụng vô nó. Các bạn tưởng tượng nhà của các bạn có một cái căn bếp mà nó xấu ơi là xấu thì các bạn gần như là không có muốn nấu ăn. Tương tự như vậy, một cái căn phòng để làm việc nhưng mà nhìn vào cái bàn, cái ghế nó không match với nhau, không có hợp nhãn mình, rồi cái phòng nó u tối, đèn ánh sáng thì tù mù, không khí thì không có, tất cả những cái đó nó khiến cho chúng ta chẳng có muốn làm việc, chẳng có muốn dọn dẹp gì cả. Bởi vậy cái điều đầu tiên và tối thượng đó là cái không gian của chúng ta phải đẹp. Đẹp thì mới tạo cảm hứng. Ví dụ như mọi người có công nhận với Jess là khi mà một cái món ăn nó quá đẹp ở trên bàn, chúng ta sẽ rất chần chừ cắt cái miếng đầu tiên để làm hư, làm hỏng nó. Thì một căn nhà đẹp cũng vậy, chúng ta sẽ không muốn làm hư nó, chúng ta sẽ muốn bảo tồn cái vẻ đẹp đó. Và khi bảo chúng ta làm bất kỳ một cái hoạt động nào trong nhà, chúng ta cũng sẽ muốn trả lại nguyên trạng cái vẻ đẹp đó của cái góc nhà đó. Đó là lý do đầu tiên, là phải tạo cảm hứng để dọn dẹp đã. Cái nguyên nhân lớn thứ hai mà khiến cho nhà chúng ta dễ bị bừa bộn đó là căn nhà được thiết kế không đủ thuận tiện để sử dụng. Ví dụ như chúng ta bước vào nhà mà căn nhà của chúng ta khi mới bước vào không có cái drop off zone á, là cái nơi để chúng ta trút bỏ chìa khóa, mắt kiếng, nón mũ, ba lô, túi xách, áo mưa, dù các kiểu, thì rất là có khả năng chúng ta sẽ lôi nó vào trong và chúng ta bắt đầu tiện tay để vào một cái góc nào đó. Tại vì thường khi bước từ ngoài vào nhà chúng ta sẽ kiểu mệt, không có muốn action ngay lập tức những cái công việc gọi là dọn dẹp gì cả, chúng ta chỉ muốn thả bớt đồ trên người ra thôi. Thì cái việc mà chúng ta thiết kế cái drop off zone đó như thế nào để thuận cái chuyện là chúng ta thả vào đó nó dễ dàng, nó gọn gàng, và chưa kể là nó sẽ tránh cái trường hợp là chúng ta sẽ đi tìm nó khắp nơi khi mà chúng ta cần tìm. Cái drop off zone này nó phải ở cái vị trí rất thuận tiện khi vừa bước vào nhà, và nó phải ở đúng cái bên tay thuận của chúng ta để chúng ta có thể dễ dàng thao tác. Nếu như thiết kế của cái khu drop off zone này mà nó không có làm cho chúng ta thoải mái để đứng đó một vài giây á, thì chúng ta sẽ dễ dàng bỏ qua nữa. Nhiều khi là chúng ta không có đủ cái không
không gian để chở người nè, cửa nó quạt trúng chúng ta nè, thì chúng ta sẽ dễ phải đi ra một cái zone khác để làm những cái thao tác cởi áo khoác, cởi nón mũ, thì như vậy cũng sẽ rất là bất tiện. Rồi mọi người phải công nhận với Jess là cái thứ mà làm cho cái sự lụm thụm trong nhà nhiều nhất đó là quần áo. Tại vì quần áo là cái thứ mà chúng ta trút bỏ ra, nó dễ dàng bị thả lên những cái chỗ không thuộc về lắm, nhất là đối với những cái quần áo mà chúng ta mặc rồi và chúng ta cần phải mặc lại nó đó. Nên là luôn luôn cần phải có một cái nơi để mà chúng ta đặt để treo hay là xếp những cái bộ quần áo mà chúng ta đã mặc và chúng ta sẽ quay lại mặc lại. Và cái nơi đó nó cần phải thuận tiện ở ngay cái chỗ mà chúng ta thay đồ hoặc cái nơi mà chúng ta chuẩn bị tắm. Đó là cái điều quan trọng của cái việc là bố trí mọi thứ nó thuận tiện. Khu vực quần áo giặt cũng vậy. Khi mà chúng ta cởi một bộ đồ ra và chúng ta muốn giặt nó thì cái khu vực để cái giỏ đồ dơ đó nó phải gần cái chỗ chúng ta cởi đồ. Nếu nó ở túc xa một cái phòng giặt nào đó thì chúng ta sẽ cởi đồ ra và chúng ta quăng lên một cái ghế nào đó gần đó thuận tiện, quăng lên giường, quăng lên cái bench ở sát cửa sổ. Như vậy cái việc mà làm cho cái căn nhà bừa bộn nó quá dễ dàng. Một cái nguyên nhân nữa khiến cho chúng ta làm biếng dọn dẹp hay là khiến cho nhà chúng ta bừa bộn đó là cái dụng cụ để phục vụ cho cái việc dọn dẹp. Khăn lau này, chổi này, máy hút bụi này, robot hút bụi này, tất cả những thứ đó mà chúng ta để ngoài tầm mắt, chúng ta để xa, chúng ta để ở cái nơi khó mà lấy ra được, thì cái việc này cũng làm giảm cái xác suất mà chúng ta sẽ với tay lấy nó. Cho nên là những cái dụng cụ để mà lau dọn á, chúng ta phải để ở cái nơi mà chúng ta đi qua đi lại, mà chúng ta biết được nó nằm ở trong đó. Nếu nó xấu, đóng nó vào một cái tủ dễ mở ra thao tác lấy dọn dẹp. Tại vì tưởng tượng mình đang ở trong phòng khách, mình ăn uống, mình rơi vãi đồ, và cái việc là mình phải đứng dậy đi ra một cái phòng nào đó xa xa, wet kitchen chẳng hạn, đi ra đó để lấy cái cây lau nhà vào, để lấy cái máy hút bụi vào hút, nó vất vả quá. Chúng ta sẽ thường có cái xu hướng là ngồi thêm một chút nữa rồi chút nữa mới đi dọn. Thì vậy để làm cho cái việc này nó ngay lập tức nhanh hơn thì chúng ta luôn luôn có một cái không gian gọn sạch, thì cái máy hút bụi nó phải nằm trong tầm tay với một chút, gần trong cái khu vực ở giữa nhà một chút. Cái này nó sẽ khác một chút xíu so với định nghĩa về cái việc là đặt để cây lau nhà của mọi người. Bình thường mọi người sẽ giấu nó ở trong góc hay là đưa nó ra một cái chỗ nào đó rất là xa. Quan điểm của Jess là những cái thứ để mà dọn dẹp nó phải gần mình thì mình mới làm được nhiều. Thậm chí là những cây chổi hay cây lau nhà của chúng ta mà cái dạng mà treo lên á, thì thậm chí cái móc treo của nó phải dễ móc. Có nhiều cái loại móc treo mà phải rất là vất vả để mà chúng ta cầm cái cây này, chúng ta dùng cái tay còn lại để chúng ta móc nó lên một cái móc treo. Chi tiết nhỏ đó thôi cũng làm cho chúng ta làm biếng nữa. Vì vậy cái móc treo của đó là phải làm sao để cầm cái chổi móc lên chưa tới 1 giây, nhanh chóng gọn lẹ, đóng cái tủ lại xong. Càng thuận tiện sẽ càng siêng làm. Thì đây là một cái lý do rất là lớn mà Jess cảm thấy là cần phải lưu tâm hơn khi mà chúng ta muốn cái căn nhà của chúng ta luôn luôn sạch sẽ. Cái nguyên nhân không thuận tiện này á, mọi người có thể liên tưởng tới cái tủ gương của chúng ta trong lavabo rửa mặt. Chúng ta để rất là nhiều chai lọ dưỡng da, skin care, tất tật mọi thứ liên quan tới vệ sinh cá nhân ở trong một cái tủ gương. Thì khi mà không thuận tiện là tại vì khi chúng ta dùng chúng ta phải mở nó ra. Là né, cái này Jess nói rất là nhiều lần rồi. Mở cái tủ gương ra, lấy đồ xuống xài thì lại phải đóng cái tủ gương lại để chúng ta thấy được cái gương. Sử dụng xong, mở cái tủ gương ra tiếp, cất đồ vào. Quá nhiều thao tác, không thuận tiện thì chúng ta sẽ không làm. Và thường xuyên là những cái món đồ đó thường sẽ bị lôi hết ra ngoài để tràn lan trên lavabo. Để rồi chúng ta lại suốt ngày cứ cảm thấy là cái nhà của mình sao mà nó không gọn gàng gì hết. Mặc dù là tủ thì có đó. Vậy thì tủ phải thuận tiện để sử dụng. Thường các studio sẽ sử dụng cái tủ đó, chúng ta nép qua một bên như vậy nè, để cái gương nó cố định, cái gương nó không có tủ, để chúng ta luôn nhìn thấy chúng ta và với tay lấy món đồ đó xuống sử dụng, đặt vô lại. Đó là cái cách mà tụi mình hay thiết kế. Đối với tủ giày cũng vậy. Tủ giày sẽ rất là khó để chúng ta có thể giữ được một căn nhà sạch sẽ gọn gàng nếu như chúng ta không có những cái ngăn mở để thảy giày vô nhanh chóng. Tại vì có rất là nhiều cái trường hợp khi mà chúng ta sinh hoạt trong nhà, chúng ta cần nhanh, chúng ta chạy ra chạy vào nhanh, chúng ta cần những cái thao tác nhanh chóng gọn lẹ để chúng ta có thể tiết kiệm thời gian sử dụng trong căn nhà. Thì có những cái ngăn giày mở thì chúng ta thảy cái đôi dép, một vài cái đôi giày vào đó, nó sẽ đỡ được cái thời gian mà chúng ta phải quay lại dọn dẹp hơn rất là nhiều, mà đôi giày nó vẫn được nép gọn ở trong cái ngăn đó. Còn nếu như không có nó thì chúng ta lại phải làm cái thao tác là mở tủ ra, cúi xuống cầm cái đôi giày nhét vào cái ngăn tủ. Nó chỉ dành cho những cái đôi giày mà chúng ta ít dùng thôi. Còn một ngày ví dụ chúng ta đi ra đi vào nhiều, đi lấy đồ Shopee đi ra ngoài, mở cửa cho khách, tất cả những cái thao tác mà nhanh chóng gọn lẹ thì nên có những cái ngăn hở ra để chúng ta có thể đẩy giày ra vô một cách thuận tiện. Nguyên nhân thứ 3 khiến căn nhà bừa bộn đó là chúng ta đã bố trí công năng cho các cái mục đích sử dụng liền kề, nhưng mà chúng ta lại không có bố trí nó liền kề nhau. Ví dụ như là kệ sách không có gần cái ghế đọc sách yêu thích của mình. Rất là dễ xảy ra cái chuyện là chúng ta đọc xong ta quăng luôn cái sách lên ghế rồi chúng ta đi chỗ khác. Tại vì cái kệ sách nó ở xa quá, chúng ta cảm thấy không tiện, chút xíu nữa mình sẽ quay lại mình đọc tiếp. Thì đây là một trong hàng trăm cái hành động nhỏ nhỏ trong nhà chúng ta gây ra bừa bộn nếu như chúng ta không để hai thứ lưu trữ và sử dụng gần nhau. Bàn ăn quá xa bếp cũng là một nguyên nhân khiến cho chúng ta lười dọn. Lười đây không phải là không có dọn hết, mà đôi khi chúng ta ngồi ăn xong cái bếp xa quá rồi chúng ta sẽ
trì hoãn cái việc dọn dẹp này, và nó khiến cho chúng ta cảm thấy là mọi thứ nó cứ trì trệ đi một chút xíu, thì nó khiến cho một ngày trở nên không hiệu quả. Bàn ăn mà không cần bếp khiến chúng ta còn làm biếng đi lại cái bàn ăn để mà ngồi xuống nữa. Nhiều khi là mọi người nấu nướng xong xuôi hết, làm biếng soạn ra cái bàn cách đó 10 mét lắm. Mọi người sẽ múc đồ ăn nhanh rồi đi chạy lại một cái chỗ nào đó ngồi coi tivi, để cái dĩa đồ ăn nhỏ cái bên mọi người ăn, mọi người thấy thoải mái hơn. Thì nó sẽ làm thay đổi luôn cả cái thói quen sinh hoạt của mọi người. Một cái thói quen rất là chỉnh chu nề nếp, đó là chúng ta ngồi xuống bàn ăn để ăn, chỉ vì chúng ta bố trí cái bàn ăn xa và bất tiện. Cái bếp cũng vậy, cái bếp mà chúng ta bố trí công năng không có theo chuỗi như là lưu trữ, sơ chế, nấu rửa, mà chúng ta bố trí loạn xạ hết cả lên, thì nó cũng khiến chúng ta làm việc thứ nhất là không hiệu quả rồi đó, thứ hai làm bếp xong nó mệt, thứ ba là làm xong là biếng dọn. Ví dụ như cái trường hợp này rất nhiều nhà mắc phải là cái thùng rác nó không có gần cái nơi sơ chế. Cái nơi sơ chế là cái nơi hay bỏ rác nhất, mà cái thùng rác không gần đó là rất là dễ là bị cái tình trạng các bạn sẽ có một cái bịch rác ở gần cái bồn rửa chén, gần cái bồn rửa rau, rửa thịt, rồi các bạn sơ chế xong đồ ăn các bạn bỏ rác vào một cái bịch như vậy, thì quá trình mà chúng ta làm bếp nhìn nó rất là nhếch nhác và nó cũng gây khó chịu, không có đẹp mắt cho cái người làm bếp. Đồ ăn khi mà chúng ta chế biến thì nó phải làm cho chúng ta cảm giác là nó rất là sạch sẽ, thì cái việc mà để một cái bịch rác ở đó nó làm cho mọi thứ nhìn nó không có được vệ sinh, trong khi cái lỗi nó chỉ xảy ra bởi vì cái thùng rác nó để xa thôi. Cho nên bố trí công năng mọi thứ trong nhà nó phải theo chuỗi sử dụng, thì như vậy nó mới hoàn hảo, nó mới dễ kích thích chúng ta dọn dẹp và làm đến đâu dọn đến đó, chứ không có để later sau này chút nữa, thì nó sẽ khiến cho mọi thứ nó thay đổi, và dần dần nó thay đổi con người mình luôn. Nó dần nó thay đổi cái thói quen, dần thay đổi cái cách mà chúng ta làm việc nữa, chứ không chỉ là thao tác ở trong nhà không. Nguyên nhân thứ tư mà nhà chúng ta luôn bừa bộn, nguyên nhân này đối với Jess nó cũng thường xuyên xảy ra lắm, đó là mọi thứ nó khó sử dụng, khó thao tác. Điển hình là tất cả các tay nắm, cái hộc kéo nào, cái hộc ngăn tủ nào mà cái tay nắm nó khó sử dụng và thao tác thì chúng ta sẽ gần như là không có muốn đụng tới nó nữa. Vì vậy nên cái việc chọn tay nắm làm sao cho nó dễ cầm nắm, nó không có dùng lực nhiều để nó kéo mọi thứ ra ấy, là một điều rất quan trọng để cái nhà chúng ta luôn luôn sạch sẽ. Vì chúng ta có những cái món đồ ở đây mà chúng ta muốn cất vô một cái tủ nào đó mà cái tủ đó làm biếng mở ra quá, tại vì nó khó mở, nó cấn gì đó, thì cái xác suất là các bạn để luôn đồ ở trên bàn là rất là cao. Một điều nữa Jess nhắc rất là nhiều rồi, ngăn để đồ mà quá tầm với là gần như xác suất chúng ta không dùng luôn. Cho nên là nếu như các bạn suy nghĩ trong đầu là ok, nhà mình có nhiều đồ linh tinh, hay nhà có các bé hay lôi đồ chơi ra chơi á, thì đến khi mà cất đi á, nó phải nằm ở trong tầm với mình, nó phải nằm ở dưới đất cho tới khoảng nhiêu đây nè, để chúng ta có thể cất được một cách dễ dàng. Chứ còn cao hơn nữa thì thứ nhất là với không tới, thứ hai là phải nâng đồ lên một cái khoảng cách rất là cao, thì chúng ta đưa lên nó dùng lực rất là nhiều. Bản chất con người là để tiết kiệm năng lượng, cho nên tất cả những cái gì mà nó tốn năng lượng, tiêu hao nhiều năng lượng, chúng ta đều né tránh hết trơn. Thì đó chính là cái lý do mà nhà chúng ta bừa bộn, tại vì chúng ta đã bố trí những cái vị trí mà dọn dẹp gọn gàng á, rất là khó sử dụng, khó thao tác, thì chúng ta sẽ không có dùng. Cái chiều mở của cái cánh cửa cũng vậy, cánh cửa hay là cánh tủ cũng vậy. Thứ nhất là nó phải thuận tay mình. Thứ hai á, là ví dụ như Jess hay làm mấy cái nhà kho cho mọi người để đồ á, những cái nhà kho mà chúng ta mở ra, chúng ta để đồ trong đó thì thường theo thời gian cái đồ trong đó nó nhiều lên. Đồ càng nhiều á, thì khi mà cái cửa mở và khi chúng ta đi vào, chúng ta còn phải luồn lách đi vào á, nó tạo cho chúng ta cảm giác rất khó chịu. Khi khó chịu chúng ta sẽ không muốn vào đó, và khi không muốn vào đó chúng ta sẽ không muốn dọn dẹp đồ vào đó. Cho nên là cái cửa của cái nhà kho thường thì Jess sẽ khuyên mọi người là mở ra ngoài thay vì mở vào trong, nó bớt đẩy đồ vào bên trong, nó tăng cái diện tích ở bên trong để chúng ta trữ đồ. Thì cái chiều mở cửa nó quan trọng như vậy á. Có những cái căn nhà mà cái chiều mở cửa nó trái á, mở ra thấy cảm giác nó cứ khó chịu, trái, sau đó thì mình bỏ luôn cái cánh cửa đó để mình đi ra đi vào khỏi mở luôn. Thì đó là cái cách mà để chúng ta có thể làm mọi thứ cho cái bản tính thích thuận tiện của con người nó được thỏa mãn, thì khi đó nhà chúng ta sẽ dễ dàng được sạch gọn hơn, vì chúng ta sẽ siêng dọn dẹp hơn. Nguyên nhân cuối cùng của một cái căn nhà mà hay bị bừa bộn đó là nó không có được may đo theo cái sở thích, thói quen, cái cách sử dụng đồ vật của cái người chủ nhà. Những cái này nó liên quan tới cái flow di chuyển của một người ở trong nhà. Họ làm gì trước, họ làm gì sau. Họ ưu tiên cái việc về nhà thả lỏng ở phòng khách trước, hay là họ ưu tiên cái việc là về nhà nấu ăn dọn dẹp mọi thứ xong xuôi hết trước rồi mới bắt đầu sinh hoạt. Rất là nhiều thứ liên quan tới cái thói quen nó ảnh hưởng tới cái căn nhà. Vì thí dụ chúng ta làm ngược với những gì mà họ đã làm, xác suất rất là cao đó là thứ nhất là họ sẽ cảm thấy cái cuộc sống này nó hơi rối, nó không giống với những gì mà họ đã từng ở, thì gây ra cái cảm giác khó chịu trong nhà. Nó là một trong những nguyên nhân hàng đầu dẫn tới cái chuyện là chán cái căn nhà này và không có muốn dọn dẹp. Đồ đạc trong nhà thuận tay trái tay phải cũng vậy. Nếu mà họ thuận một tay mà chúng ta để đồ qua tay bên kia để thao tác hết, cũng rất là khó để cho họ thao tác được. Thì khi đó họ sẽ ít dùng nó đi, ít dùng nó thì dần dần nó cũng sẽ trở nên vô dụng ở trong nhà. Và đôi khi có những cái ngăn mà để chúng ta lưu trữ và xếp gọn đồ không được sử dụng thì xem như là nhà chúng ta sẽ rất bừa bộn. Thói quen dọn dẹp cũng vậy. Có những gia đình mà họ rất là sạch sẽ, gọn gàng, nhưng mà họ không có
ưa những cái ngăn kéo để giấu đồ chẳng hạn, thì cái việc mà chúng ta cứ cố gắng sử dụng những cái ngăn kéo giấu đồ nó cũng chỉ làm cho họ cảm thấy khó chịu hơn mà thôi. Tại vì cuối cùng thì họ cũng sẽ không có cất cái đồ vô tủ đó mà họ vẫn sẽ để ở ngoài. Thì chúng ta cần phải nắm rõ được cái thói quen sử dụng của cái người chủ nhà như thế nào. Tại vì khi mà chúng ta có cái thói quen bừa đồ ở trên bàn, ở một cái nơi mà chúng ta có thể dễ dàng nhìn thấy và thao tác ấy, thì chúng ta sẽ thiết kế một kiểu khác, chứ nó không có còn là cái kiểu giấu đồ như bình thường nữa. Thì đây là một trong những cái nguyên nhân mà khiến cho cái cuộc sống nó khó khăn hơn nếu như chúng ta thiết kế sai mục đích. Cái sofa phòng khách của chúng ta, phòng khách là một cái nơi mà nó sẽ có rất là nhiều cái đồ random. Ví dụ như tự nhiên hôm đó chúng ta thích đọc sách, ở phòng khách chúng ta lôi sách từ đâu đó đem tới đó ngồi đọc sách, hay là tự nhiên hôm đó chúng ta coi phim cùng bạn bè, chúng ta cần có mấy cái throw, mấy cái đồ, mấy cái mền nhỏ nhỏ để chúng ta đắp trong khi ngồi coi phim chẳng hạn, thì chúng ta lại lôi đâu đó vào. Đồ ăn cũng vậy, snacking, nhiều khi các bạn muốn ngồi đó xem tivi và ăn những cái đồ ăn snacking thì nó cũng cần cái nơi thuận tiện để mà chúng ta cất những cái món đó. Sau khi chúng ta dùng xong thì thường Jess sẽ khuyên là mọi người nên có basket nhỏ nhỏ kế bên cái sofa, hoặc là một cái ngăn tủ xinh xinh nào đó để mà chúng ta có thể sử dụng xong những cái thứ đó, chúng ta quăng vào đó dọn dẹp. Nó nhanh hơn là đem ngược trở lại những cái món đồ đó quay về chỗ cũ. Thì cái gì nhanh thì chúng ta sẽ chịu khó làm, chứ không thì tình trạng mà phòng khách sử dụng xong quay lại thấy một mớ hỗn độn ở trên đó, chúng ta sẽ cảm thấy rất là khó chịu vì nhà không có được sạch sẽ gọn gàng liên tục á. Việc mà chúng ta thiết kế và xây ra một cái căn nhà đẹp đã rất là vất vả và khó khăn rồi, mà cái việc giữ cho nó luôn luôn ngăn nắp sạch đẹp và không bừa bộn, nó sẽ cần có cái sự sắp xếp khoa học và cái sự nhận biết của bản thân mỗi người ở trong cái không gian đó. Để cái căn nhà được mới lâu, để chúng ta yêu cái căn nhà được nhiều hơn mỗi ngày, thì nó cần phải được luôn luôn được gọn đẹp. Jess hy vọng là những cái điều mà Jess nêu ra ngày hôm nay có thể khiến mọi người đồng cảm ở đâu đó, và hy vọng là những cái giải pháp mà Jess đưa ra nó sẽ giúp cho mọi người có được một không gian bớt bừa bộn hơn. Cảm ơn mọi người đã nghe đến đây và hẹn mọi người ở những clip tuần sau.